Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau thất bại của nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư, cả Thái học viện chìm trong một sự im lặng đáng sợ. Ngọn lửa kiêu hãnh của các sĩ tử dường như đã bị dập tắt bởi vị đạo tử trẻ tuổi đến từ đạo môn. Trong khi đám đông phía dưới sơn môn không còn ai dám tiến lên, thì trên đỉnh núi, bên trong Thái học điện, không khí còn nặng nề hơn gấp bội. Toàn bộ ban lãnh đạo của Thái học viện, từ các vị quốc tử giám, bí thư giám cho đến các tế tiểu, đều tề tựu đông đủ. Sắc mặt ai nấy đều âm u như trời sắp đổ mưa, tin tức thất bại liên tiếp được truyền vào như những gáo nước lạnh, hết nhị hoàng tử lại đến thế tử Nam Bình Vương, quận chúa Tây Bình Vương, toàn bộ những nhân tài kiệt xuất nhất đều lần lượt ngã ngựa. Sự im lặng cuối cùng cũng bị phá vỡ bởi đề xuất của một vị đại thần, đó là 10 đệ tử của quốc sư Duyên Khang đến giải vây, nhưng ý kiến này ngay lập tức bị Bá Sơn Tế Tiểu, một người nổi tiếng nóng tính và thẳng thắn, gạt phắt đi. Ông gầm lên, hồ đồ, đệ tử của quốc sư đâu phải sĩ tử của Thái học viện ta, cho dù họ thắng, đạo môn cũng sẽ không phục, bọn họ sẽ viên vào cớ đó để tạo phản. Lúc ấy, cuộc nổi dậy của họ sẽ là sư xuất hữu danh, cái tội này ai gánh nổi. Từ đây, một cuộc cãi vã long trời lở đất nổ ra, các vị tế tiểu đổ lỗi cho đám bí thư giám chỉ biết ôm đống sách mục nát mà không nghiên cứu ra được thần thông khắc chế. Các bí thư giám lại mắng ngược lại các quốc tử giám vô năng, không dạy dỗ được học trò giỏi. Ngay cả Thái y điện cũng bị lôi vào cuộc, bị chế giễu vì không trị được bệnh cho Thái hậu, phải để một tiểu tử vắt mũi chưa sạch ra tay. Cứ thế, cả Thái học điện biến thành một cái chợ vỡ, hỗn loạn và bế tắc. Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, thiếu niên tổ sư nãy giờ vẫn im lặng, cuối cùng cũng lên tiếng. Với thân phận là đại tế ti, ông đề xuất mời quốc sư đến. Nghe vậy, toàn bộ mọi người đều ngỡ ngàng. Lúc này, thiếu niên tổ sư liền lên tiếng giải thích. Đạo môn là một đám cổ hủ, chỉ biết lý lẽ cứng nhắc, chúng ta không thể lừa gạt họ, vậy thì cứ đau thật thương thật, mời quốc sư đến Thái học viện, mở đàn giảng đạo cho chính các sĩ tử của chúng ta. Sau đó, để một sĩ tử của Thái học viện do chính quốc sư chỉ dạy, đánh bại đạo tử. Như vậy, họ sẽ tâm phục khẩu phục. Một lời này khiến mọi người gật gù tán thành. Tuy nhiên, không ai để ý đến ánh mắt của đại tế ti. Lúc này, ông nhìn về phía bóng người dưới chân núi, trong lòng thầm nghĩ, tiểu tử thúi này không có lợi thì không thèm ra mặt. Cũng tốt, lần này mời quốc sư tới, tiện nghi cho ngươi rồi. Tại phủ quốc sư, khi nghe tin quốc sư Duyên Khang lập tức hiểu ra ý đồ, ông không chỉ đồng ý mà còn đi một bước cao tay hơn, đó là ra lệnh cho Tiểu Độc Vương dùng đoản kiếm tạo ra những vết thương giả trên người mình, thậm chí còn rắc bột để vết thương có mùi hôi thối, rồi lại dùng hương liệu che đi. Chưa dừng lại ở đó, ông còn sai người thoa son phấn lên má để tạo vẻ mặt của người bệnh. Cosplay bộ dáng chẳng khác nào cô hồn xong, quốc sư cười nói, làm vậy mới có thể giấu được tai mắt của phản tặc. Ông biết rõ, trong một nơi lớn như Thái học viện, chắc chắn có kẻ nội gián. Không lâu sau, tiếng chuông triệu tập vang lên, toàn bộ sĩ tử được lệnh tập trung trước Thái học điện. Và rồi, quốc sư Duyên Khang xuất hiện. Ông không nói nhiều về chuyện thắng thua mà tuyên bố sẽ mở đàn giảng kiếm trong 2 ngày. Nói rồi, quốc sư bước xuống bậc thềm, khí thế vô song như muốn xé toạc cả linh hồn mọi người. Không để đám sĩ tử chờ đợi lâu, quốc sư bắt đầu giảng. Cái gì gọi là kiếm? Có người nói kiếm có 14 cơ bản, đều là lý luận hoang đường. Kiếm, vì sao không thể là âm thanh? Vì sao không thể là ánh sáng? Vì sao không thể là màu sắc? Vì sao không thể là nguyên khí? Vì sao không thể là ánh mắt? Tư tưởng của quốc sư như một tiếng sấm khai thiên, đập tan mọi nhận thức cố hữu về kiếm pháp. Ông tuyên bố rằng trên nền tảng 14 chiêu cơ bản, chính ông đã mở ra những chiêu thức mới, và chiêu đầu tiên ông dạy chính là quấn. Nương theo thanh âm trầm bổng vang lên, đầu ngón tay quốc sư khẽ động, vô số kiếm khí tinh tế tuôn ra, quấn lấy nhau tạo thành một cột kiếm khổng lồ, vừa có sức mạnh của một đòn đâm thẳng, vừa ẩn chứa vô vàn biến hóa xoay tròn bên trong. Đây chính là cảnh giới vượt xa những gì Khuất Bình đã thể hiện. Lời giảng của quốc sư cao thâm đến mức phần lớn sĩ tử đều nghe như vịt nghe sấm, chỉ có thể cố gắng ghi nhớ chứ không thể lĩnh hội. Trong đám đông đó, Tầm Mục lại có một trải nghiệm hoàn toàn khác. Hắn có một vấn đề nan giải, nguyên khí của hắn quá hùng hậu và tinh thuần, không thể luyện thành những tiên nguyên khí nhỏ như sợi tóc giống người khác, mà tiên nguyên khí của hắn lại to như cánh tay, điều này khiến hắn không thể thi triển các kiếm pháp tinh diệu. Nhưng khi nghe quốc sư giảng về cuốn kiếm thức, một tia linh quang lóe lên trong đầu hắn chợt nhận ra có thể dùng chính ảo diệu của cuốn kiếm thức để phân giải cây gậy nguyên khí của mình, và rồi hắn đã thành công. Giữa sự im lặng trang nghiêm, một tiếng cười ha hả đầy phấn khích vang lên, phá tan bầu không khí. Thành công, rốt cục thành công, trời xanh có mắt, cuối cùng ta cũng đã luyện thành tiên nguyên khí rồi. Nghe vậy, tất cả mọi người câm nín, các tế tiểu, quốc tử giám giờ khóc giờ cười. Một sĩ tử được hoàng đế khâm điểm, đánh bại cả Lăng Vân đạo nhân, vậy mà đến giờ mới luyện thành tiên nguyên khí, bước cơ bản nhất của một võ giả. Chuyện này khiến Tần Mục trong mắt mọi người trở thành một tên ngốc có ngộ tính cực kém. Thế nhưng, họ không hề hay biết, tiên nguyên khí mà Tần Mục vừa luyện thành không phải là một sợi đơn thuần, nó được cấu thành từ vô số thanh kiếm cực nhỏ, liên kết với nhau bằng cuốn kiếm thức, không ngừng biến ảo, chỉ có một người nhận ra điều đó. Trên bậc thềm, quốc sư Duyên Khang đang nhìn chằm chằm vào tiên nguyên khí trong lòng bàn tay Tần Mục. Khi ánh mắt hai người giao nhau, quốc sư khẽ mỉm cười, thấp giọng nói, có chút ý tứ.
Dứt lời, ông tiếp tục bài giảng của mình về thức thứ hai, du kiếm thức. Kiếm có thể dạo chơi như rồng, uốn lượn như rắn, bay cao như phượng hoàng. Một thế giới kiếm pháp hoàn toàn mới lại được mở ra trước mắt các sĩ tử, và đặc biệt là với Tần Mục. Hắn thầm nghĩ trong lòng, xem ra mình đến Thái Học viện là đúng rồi, tổ sư hẳn là có dự kiến trước. Đến đây thì cũng hết tập 45 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.